11.160 ca COVID-19 tại 59 tỉnh thành, 4 tỉnh nào không ghi nhận ca mắc mới. Ngày 22 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 11.160 ca mắc mới COVID-19, giảm 869 trường hợp so với ngày hôm qua, số mắc mới tại Hà Nội giảm còn 980 F0 trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 4 đến 16 giờ ngày 22 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.160 ca nhiễm mới, giảm 869 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố, có 8.015 ca trong cộng đồng. Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước dù số mắc mới trong ngày giảm còn 980 ca, tiếp đó là Phú Thọ 761, Bắc Giang 539, Quảng Ninh 510, Nghệ An 489, Vĩnh Phúc 458, Yên Bái 452, Lào Cai 389, Hải Dương 373, Bắc Kạn 357, Tuyên Quang 352, Đắk Lắk 346, Thái Nguyên 309, Gia Lai 304, Sơn La 273, Thái Bình 255, Nam Định 225, Quảng Bình 222, Hưng Yên 220, Cao Bằng 210, Bà Rịa, Vũng Tàu 197, Lâm Đồng 194, Lạng Sơn 189, Bắc Ninh 176, Ninh Bình 169, Hà Giang 169, Hòa Bình 160, Hà Tĩnh 147, Hà Nam 137, Điện Biên 130, Đà Nẵng 126, Lai Châu 108, Bình Định 102, Tây Ninh 99, Bình Phước 97, Thành phố Hồ Chí Minh 93, Vĩnh Long 90, Phú Yên 81, Quảng Trị 80, Bến Tre 75, Quảng Nam 70, Đắk Nông 69, Cà Mau 64, Quảng Ngãi 63, Thanh Hóa 57, Bình Dương 33, Khánh Hòa 32, Bình Thuận 29, Long An 27, Thừa Thiên Huế 23, Bạc Liêu 13, An Giang 9, Trà Vinh 6, Kiên Giang 5, Cần Thơ 5, Kon Tum 4, Đồng Nai 4, Đồng Tháp 2, Hậu Giang 2. Như vậy trong ngày có 4 tỉnh thành là Hải Phòng, Ninh Thuận, Sóc Trăng, Tiền Giang không ghi nhận ca mắc mới COVID-19. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Nông -208, Hải Dương -111, Gia Lai -89. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Sơn La +273, Vĩnh Phúc +44, Điện Biên +33. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.586 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.544.324 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 106.600 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.536.576 ca, trong đó có 9.076.448 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.537.814, Thành phố Hồ Chí Minh 607.793, Nghệ An 478.198, Bình Dương 383.101, Bắc Giang 382.069. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.338 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.079.265 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 822 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 533 ca, thở oxy dòng cao HFNC 173 ca, thở máy không xâm lấn 30 ca, thở máy xâm lấn 84 ca, ECMO 2 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 4 ghi nhận 7 ca tử vong tại Đồng Nai 2, Phú Thọ 2, Bến Tre 1, Hà Tĩnh 1, Kon Tum 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 11 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.998 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 21 tháng 4 có 723.940 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 211.284.125 liều.